4 bộ phận của con lợn dẫn ca vào người. Số 1 người Việt hay ăn nhất. 1. Ruột lợn. Lợn là vật nuôi nhốt. Trong điều kiện nuôi nhốt ở nông thôn, ruột già là cơ quan của lợn chịu trách nhiệm tiêu hóa. Nhiều người thích ăn ruột già vì rất dai và có vị ngon khi uống rượu. Thực chất, ruột già, phân tích tụ lâu ngày, nhiều ký sinh trùng. Nếu không nấu chín kỹ, những vi khuẩn này sẽ vẫn tồn tại trong ruột già, dễ gây ra các bệnh về đường tiêu hóa sau khi ăn. Hơn nữa, ruột già của lợn chứa nhiều mỡ, sau khi ăn rất dễ tăng cân. 4 phần trên bạn phải chú ý khi mua thịt lợn. Mua thực phẩm lành mạnh để sống một cuộc sống tốt đẹp. 2. Cổ lợn. Cổ lợn chứa rất nhiều hạch. Chức năng của hạch là tiêu hóa chất độc khi lợn ăn phải. Nhiều chất độc tích tụ trong các hạch bạch huyết. Thịt lợn ở phần này rất rẻ, nhưng đừng mua thịt cổ dính máu về ăn nhé. Rẻ cũng không có gì là ngon. Nhiều người cũng hiểu. 3. Da lợn. Da lợn là phần da trên bề mặt của con lợn. Nhiều người cho rằng da lợn trắng, mềm, có thể làm đẹp da. Đây chỉ là một khía cạnh của nó. Ăn da lợn có thể đóng một vai trò rất tốt trong việc trì hoãn lão hóa và bổ sung collagen. Nhưng mặt trái của nó, chất béo trong bì lợn là một loại axit không bão hòa. Nếu ăn nhiều da heo sẽ khiến cơ thể phát phì. Do đó, đối với các bạn nữ, hãy cố gắng không ăn. Đối với những thực phẩm như da heo chúng ta vẫn cần ăn ít. Thỉnh thoảng ăn cũng không sao, nhưng chú ý rửa sạch nhất. 4. Phổi lợn. Phổi lợn là cơ quan hô hấp của lợn. Nhiều người thích ăn phổi lợn xào. Phổi lợn có thể ăn được. Tuy nhiên, cần lưu ý rằng có một số tác dụng phụ đối với cơ thể. Vì lợn sinh trưởng trong môi trường rất bẩn, trong phổi có nhiều vi khuẩn. Phổi lợn không được làm sạch sẽ gây khó chịu cho cơ thể sau khi ăn. Ví dụ như chóng mặt, thịt lợn là thực phẩm phổ biến trong bữa ăn thường ngày của mỗi gia đình. Song các bà nội trợ cần hết sức lưu ý. Tránh kết hợp thịt lợn với những thực phẩm sau. Thịt lợn với tôm. Ốc đồng. Đông y cho rằng không nên ăn thịt lợn với tôm, ốc đồng, mơ do tương kỵ theo ngũ hành. Trong sách Nam Dược Thần Hiệu của Tuệ Tĩnh cũng đúc kết những kinh nghiệm như thịt lợn đặc biệt kiêng kỵ với ốc bươu, cam thảo, mơ, con tôm, vì dễ gây lạnh bụng, khó tiêu, rối loạn tiêu hóa. Thịt lợn với lá mơ. Thịt lợn chứa rất nhiều protein. Dùng chung với lá mơ dễ gây kết tủa lượng đạm khiến người ăn không thể hấp thu được. Không nên ăn chung hai thứ này để tránh tình trạng khó tiêu, ngộ độc hoặc nhiễm độc lâu dài cho cơ thể. Thịt lợn và thịt bò. Cùng là thịt nhưng hàm lượng dinh dưỡng trong thịt lợn và thịt bò hoàn toàn khác nhau. Nếu nấu chung sẽ làm giảm các chất dinh dưỡng có trong cả hai loại thịt vì bản chất thịt lợn có tính hàn còn thịt bò là tính ôn. Tốt nhất nên nấu riêng từng loại thịt, vừa đảm bảo mùi vị món ăn, vừa không làm mất chất hai loại thịt, thịt lợn và rau thơm. Rau thơm tính ôn, hao khí trong khi thịt lợn ít khí. Chính sự tương khắc này khiến cho hai loại thực phẩm khó kết hợp chế biến. Thịt lợn và đậu tương đậu nành. Không nên kết hợp thịt lợn và đậu tương. Đậu tương là một trong những thực phẩm giàu dinh dưỡng với 60-80% là phốt pho. Khi kết hợp chế biến đậu tương với thịt lợn trong cùng một món ăn, hàm lượng phốt pho trong đậu tương có khả năng làm giảm giá trị dinh dưỡng của thịt lợn. Đặc biệt là thịt lợn càng nạc, thịt lợn và gan dê. Một thực phẩm khác cũng kiêng ăn với thịt lợn đó chính là gan dê. Ông bà xưa có câu thịt lợn mà có gan dê, não tâm hư khí khó bề hấp thu. Các loại gan nói chung đều cấm kỵ sử dụng chung với thịt lợn, đặc biệt là gan dê. Vì gan dê có mùi gây, hơi hôi. Khi nấu cùng thịt lợn sẽ khiến cho mùi vị món ăn càng trở nên khó chịu. Chưa kể, theo Đông y, nếu ăn gan dê chung với thịt lợn sẽ dẫn đến tình trạng khí trệ, gây chứng đầy bụng, khó chịu và đau. Có thể giảm nhẹ khi ợ hơi hoặc trung tiện. Thịt lợn với gừng. Một số người có thói quen cho gừng vào thịt lợn khi nấu để khử mùi tanh của thịt, nhưng điều này hoàn toàn là sai lầm vì thịt lợn thuộc thủy. Gừng sống thuộc hỏa. Khi ăn vào, thủy hỏa tương khắc sẽ sinh ra chứng phong thấp, bị nổi các nốt đen ở mặt.